Hôm nay đến đây nhân thể đến nhà khách hàng thử kiểm tra cái tủ cassette. Từ hôm nắp đến giờ cũng nhiều thời gian rồi. Tủ đang để ngoài trời. À đây. Đang 6 lần xung bảo vệ. Đấy. Đây là của nhà đại gia quản lý công ty Sumi, cáp dây dẫn Sumi